khăn khít sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắc son môi duyên trầu cao tình đang duyên thắm duyên nồng thuyền đã sang sông đậu bến huyền ương tình đang duyên tốt duyên lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ duyên ngày này miếng trầu miếng cầu ngày xưa chữ tình chữ duyên
có một ngày nơi ngoại thành xa anh lại về thăm, thăm đồng ruộng sâu, thăm rặng dừa cao lũy trúc bờ lâu. Năm anh đã cùng em không thể nào quên, thương áo bà ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm, anh về nơi ấy bao yên oanh, đừng quên ước hẹn cùng em ngoài thành. Em ơi dù xa cách mặt lòng không phù nào, hỏi buông câu con chim manh manh hót câu tình cứ một vầng trăng nghiêng lên lén bên em, một dàn đầy hoa thiên lý em sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau, hương vị đồng quê thơm dịu dàng thấy bát ngát không bao, gặp ai cũng mừng, gặp ai cũng dặn dừa cao lũy trúc bờ lâu. Xưa đã cùng em vui vườn trầu, nhìn nắng hàng cao xanh rạt rào, bên dàn thiên lý bên khóm mai, ngày xuân thắm hạ cùng em mân mang. Sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh lại về thương, trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên, thương áo bà ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm, anh về nơi ấy bao yên oanh, đừng quên ước hẹn cùng em ngoài thành. Em ơi dù xa cách mặt lòng không hỏi buông câu con chim manh manh hót câu tình cứ một vầng trăng nghiêng lên lén bên em, một dàn đầy hoa thiên lý em sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau, hương vị đồng quê thơm dịu dàng thấy bát ngát không. Gặp ai cũng mừng, gặp ai cũng chào. Em sẽ là cô dâu ngoại thành, anh dương về quê thăm nội thành. Dâu hiền dễ thao. Để cho biết cho biết tôi được. Trân trọng. Cảm ơn các cụ, các ông, các bà và có lời kính chúc
toàn thể các cụ, các ông, các bà một lời chúc sức khỏe và gia đình hạnh phúc. Cho phép tôi xin được tự giới thiệu về thành phần của họ nhà trai. Chúng tôi ngày hôm nay có bà ngoại của cháu và các mọ, các bà của cháu Cường và có bố mẹ sinh ra cháu Cường, các bác, các chú, các cô, dì, cậu, mợ có mặt đông đủ để dự buổi hôn lễ của hai cháu ngày hôm nay. Hôm nay là ngày lành thật tốt. Qua quá trình hai cháu quen biết, tìm hiểu lẫn nhau, tình cảm đã đến rồi chín mùi. Cháu Cường và cháu Ngọc đã mong muốn về chung một mái nhà để liên duyên vợ chồng, thể hiện nguyện vọng của hai cháu và được phép, được sự cho phép của gia đình nhà gái. Hôm nay gia đình nhà trai chúng tôi ra mắt trước các cụ, các ông, các bà và nhà gái, và cũng xin phép họ nhà gái tác thành cho hai cháu để hai cháu được liên duyên vợ chồng. Đến với buổi lễ đỏ hôm nay, gia đình nhà trai chúng tôi gồm có 5 lễ chắp an hỏi và 1 lễ dẫn cưới. Kính mong gia đình nhà gái chấp nhận lễ an hỏi và lễ dẫn cưới của gia đình nhà trai chúng tôi để cho hai cháu được liên duyên vợ chồng, sống bên nhau hạnh phúc. Xin cảm ơn cụ ông, cụ bà của họ nhà trai cũng như họ nhà gái có mặt trong buổi hôm nay. Cái lời đầu tiên thì cũng cho phép tôi được xin kính chúc sức khỏe đến tất cả họ nhà trai và họ nhà gái, sức khỏe dồi dào. Chúc lại cũng có những lời chúc tốt đẹp nhất đến với họ nhà trai và họ nhà gái. Chúc cho buổi hôm nay gặp mặt của chúng ta hôm nay được thành công tốt đẹp. Thế qua chứng kiến của trưởng đoàn họ nhà trai thì cũng họ nhà gái chúng tôi cũng xin chấp nhận được đồng ý để họ nhà trai có cái lễ ăn hỏi đến với lại họ nhà gái. Tôi xin nhìn xem anh ơi, nhà
nhìn xem anh ơi, nhà ai đã cưới thật vui, bao gái trai trong làng rộn ràng chờ xem duyên mới, đám rước dâu về làng họ hàng mừng vui ra đón, cô dâu xinh tuyệt vời trong chiếc áo dài Việt Nam. Kìa nhìn xem anh ơi, ngoài kia đám cưới thật vui, bao trái tim rộn ràng rạo rực tình yêu đôi lứa, tiếng hát ca vang lừng chào mừng ngày vui. Các cụ
đình ở Việt Nam tôi đón cháu Ngọc để làm dâu của con trong gia đình, và cũng được kính mời các cô các bà rất chút thời gian cho Ngọc để dự buổi lễ thành hôn của hai cháu nước con, để chúc phúc cho hai cháu hạnh phúc trọn đời. Hai ông trưởng đoàn đứng lên bắt tay ạ. Rồi. Rồi, xin một tràng vỗ tay thật lớn ạ. Xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Kiều sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phụ dê. Còn trong đời bạn bè giống tên, bạn ngoài xa đã xa thiệt rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không được mời. Đường chim trời đây đó bóng phương, đưa đầu nó giữa đêm vượt suối. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin, rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa. Tình dâng ngút ngàn, anh lo gì thời gian. Mùa thu sẽ đến, mùa đông rồi qua mau. Ngày vui đến gần, như nhắc trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, trong ngày vui áo em màu hồng. Màu hy vọng tô thắm áo anh, màu tình yêu ngắm trên đồng lúa. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương, vào đầu xuân chứa trang chuyện tình đôi mình. Xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Kiều sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phụ dê. Còn trong đời bạn bè giống tên, bạn ngoài xa đã xa thiệt rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không được mời. Đường chim trời đây đó bóng phương, đưa đầu non giữa đêm vượt suối. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin, rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang. Tình dâng ngút ngàn, anh lo gì thời gian. Mùa thu sẽ đến, mùa đông rồi qua mau. Ngày vui đến gần, như nhắc trời vào xuân. Mùa
Mùa xuân này ta sẽ có nhau, trong ngày vui áo em màu hồng. Màu hy vọng tô thắm áo anh, màu tình yêu ngắt trên đồng lúa. Màu huy hoàng dịu dàng. Hôm nay là tốt, đồng ý lắm. Hai bên gia đình, cũng như là của chính quyền địa phương. Hôm nay thì... và cũng thay mặt gia đình và nhà trai xin cảm ơn các cụ, các bà đã bước chút thời gian xin được cháu cũng mong về làm dâu làm con gia đình của chúng tôi cũng xin phép được thay mặt gia đình cảm ơn các cụ, các bà và chúng mời các bà ăn chầu cú đức để mừng năm chúc trai cháu xin trân trọng. Thank you.
nhạc sập sình, nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp. Nhạc sập sình, nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Em ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi.
em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son, áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong, tay dù hồng. Lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con đi trang mỹ miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà nhà ai có ông dề quý, chà nhà ai có cô dâu hiền. Ô cô thấy có con lợn quay, xôi đầy mâm, câu đầy buồn. Đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Em ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình cũng tính đi thôi. Anh ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình cũng tính đi thôi. Chuyện chúng mình cũng tính. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dân, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm, cầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm trời sáng non thơ, niềm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, bóc cô dâu tha xu cát bông mười giờ, bên chú rể lên trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm nguy nương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ gian khó vẫn không sợ, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu.
rộn ràng hạnh phúc đang tràn dân, nồng nao lần lần sao xuyến đêm ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm cầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu ta xuống cát bóng mười giờ, bên chú rể lưng trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm uyên ương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ đây gắn bó đầu cao lên trăm năm, thế chân sắc sâu bạc đầu. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, cô dì chú bác, nội ngoại, hai bên của gia đình, họ nhà trai và họ nhà gái. Kính thưa các vị khách quý cùng bạn bè, thanh niên nam nữ của hai cháu. Lời đầu tiên cho tôi thay mặt gia đình và nhà trai một lời kính chúc tới toàn thể các cụ ông, các cụ bà, cô dì chú bác, nội ngoại của gia đình và nhà gái của ông bà thân sinh ra cháu ngọc, và các vị khách quý cùng bạn bè của cháu một lời chúc sức khỏe và hạnh phúc. Và đại diện cho gia đình và nhà trai có lời thưa chuyện với các cụ, các ông, các bà của gia đình và nhà gái. Thì qua quá trình hai cháu Mạnh Cường và Vĩnh Ngọc tìm hiểu nhau nay đã đến chín mùi, và được sự đồng ý của hai bên gia đình và sự trực tiếp của chính quyền địa phương, hôm nay ngày lành tháng tốt, gia đình họ nhà trai chúng tôi có cơi dầu xin dâu. Trước hết là đầy thành kính đến gia tiên gia đình ở nhà gái, và sau cũng xin phép được các cụ gia đình và nhà gái cho phép gia đình ở nhà trai tôi đón cháu ngọc về làm dâu làm con cho gia đình. Kính mong gia đình và nhà gái nhận cưới đầu xin dâu của gia đình và nhà trai tôi. Tôi xin trân trọng cảm ơn. Vâng, xin được chân thành cảm ơn vị trưởng đoàn cũng như vị đại diện của gia đình hòa nhà trai có đôi lời phát biểu xin dâu. Và xin tất cả quý vị luôn hãy dành cho vị trưởng đoàn của chúng ta một tràng pháo tay thật to, thật lớn, thật đại để cảm ơn bác. Vâng, xin chân thành cảm ơn. Vâng, và đúng là trai vui thì gái cũng mừng, mà hôm nay thì hai họ lại tưng bừng nhiều hoa. Vừa rồi là ý kiến của vị đại diện của họ nhà trai, và bây giờ ban chúng tôi xin được trân trọng kính mời vị đại diện của họ đoàn nhà gái có đôi lời phát biểu giao dâu. Vâng, xin được trân trọng kính mời ông. Alo, kính thưa các cụ, các bà, toàn thể cô dì chú bác, tôi tên là Trúc Văn Công, chú của cháu Ngọc. Thế hôm nay qua quá trình thời gian các cháu tìm hiểu đã báo cáo về hai gia đình, nhất được sự nhất trí cao của hai gia đình và chính quyền địa phương, nên gia đình Nhật Giang đã có cây chào đến để nhận đưa xin cháu về làm dâu, thì gia đình chúng tôi xin chấp nhận. Có những lời hay ý đẹp để dành cho đồng bào dân tộc, chúng ta hãy cùng đồng bào dân tộc lên thắng lớn thắng to và thắng đại. Vâng, ơi bà, chàng trai của chúng ta rất là sôi động. MC của chúng tôi trước hết mời thì chàng trai của chúng ta đang sôi động, và chàng trai nên nhớ là khi vào chàng trai vào trong để gọi cô gái, chàng trai đã có câu thần chú nào chưa? Vâng, xin mời chàng trai người hùng của chúng ta trong buổi chiều ngày hôm nay, xin mời chàng trai mang bó hoa lan từ trong Đà Lạt một thúng lũng về tình yêu vào để cho trao cho cô dâu xinh đẹp của chúng tôi. Vâng, và chúng ta hãy cùng nổ những tràng pháo tay để cổ vũ động viên cho chàng trai, mặc dù những ngày tháng qua họ đã rất là yêu nhau nồng đậm như ngày hôm nay. Em hôm nay là
cô sau, đi bên anh thật vui sao? Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy che thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắng, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào. Bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Em hôm nay là cô dâu, đi bên anh thật vui sao? Chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy che thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Hai trái tim hòa cùng nhịp đập, hai chúng ta chung một mái nhà, là ngày hạnh phúc đang về bên ta. Từ trái tim đến trái tim, trăm nỗi vui cùng ngàn tiếng cười, ta nắm tay xin chào mọi người và tình yêu tới cho nhau một đời. Vui lên đi trong phút giây này, ca lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly rượu nồng. Rộn ràng ngày cưới, từng ngày đời mong. Vui lên đi, thỏa nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ. Rộn rã cung đàn, yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới đang chờ đợi ta.
trái tim đến trái tim, hai trái tim hòa cùng nhịp đập, hai chúng ta chung một mái nhà, là ngày hạnh phúc đang về bên ta. Từ trái tim đến trái tim, trăm nỗi vui cùng ngàn tiếng cười, ta nắm tay xin chào mọi người và tình yêu tới cho nhau một đời. Vui lên đi trong phút giây này, ca lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly dịp nồng, rộn ràng ngày cưới từng ngày đời mong. Vui lên đi qua nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ, rộn rã khung đàn yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới đang chờ đôi ta. Vui lên đi trong phút giây này, ca lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly rượu nồng, rộn ràng ngày cưới từng ngày đời mong. Vui lên đi qua nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ, rộn rã cũng đàn yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới đang chờ đôi ta. Lập lòe đom đóm hoa đăng rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang thấy em đua nhau hòa đàn. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về, về quê hương đậm đà. Đường che che mắt đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa hơi, em theo anh vào nhà. Quê hương ta đó, em theo
có con chim sâu chỉ lối, vườn cao thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cao thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Bây giờ lên xin, vâng lên xin chồng vợ của chú rể cô dâu, không thể quên đi những bậc
làm cha làm mẹ đã sinh ra những trái tim, và để rồi mẹ đã cho em cho người mà em yêu quý nhất. Dù có phải đi đến cùng trời cuối đất thì em là người duy nhất anh yêu. Bạn Kim Cương còn cảm em nhiều bởi em có một tình yêu chung thủy. Thưa các cụ, thưa các ông, thưa các bà, thưa toàn thể hội hôn lên vợ thành chồng của chú rể cô dâu hôm nay, đặc biệt là được vun đắp của các bậc làm cha làm mẹ làm ông làm bà. Và hôm nay đây là ngày 13 tháng 3 và ngày 9 tháng 4 năm 2017, được sự nhất trí của hai gia đình cũng như được sự thỏa thuận thuận tình kết duyên của hai anh chị, được sự nhất trí của cơ quan chính quyền phường, ban tổ chức chúng tôi kết hợp với hôn trường và gia đình làm lễ kết duyên cho hai anh chị. Vâng, thay lời cho gia đình, thay lời ban tổ chức, tôi xin tuyên bố buổi hôn lễ của Mạnh Cường và Minh Ngọc được bắt đầu. Một tràng pháo tay thật lớn để mừng cho hôn em này. Mẹ đến hôm nay Ngọc hoàn toàn mới mẹ. Mẹ khuyên Ngọc phải giữ đạo tam tòng, vui cho cha mẹ rằng tổ tông vẫn tu hiền, Ngọc luôn phải giữ. Đó là lời phát biểu của một vị đại diện họ nhà gái. Và sau đây tôi xin trân trọng kính mời một vị đại diện họ nhà gái nên phát biểu ý kiến chào dâu. Xin trân trọng kính mời ông Long Trường ạ. Vâng, trân trọng kính mời ông ạ. Các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể cô dì, chú bác, tôi xin giới thiệu, tôi là Trúc Văn Công, chú của cháu Ngọc. Qua thời gian tìm hiểu của cháu Ngọc và cháu Cường đã đến sự chín mùi và được sự nhất trí cao của hai gia đình ông bà Quảng Huệ và ông bà Vương Liên. Nay hai gia đình đã chính thức tổ chức cho các cháu, tôi và đoàn nhà trai gái chính thức hôm nay đưa cháu Ngọc về làm dâu với gia đình ông bà Vượng Liên. Thực tình mà nói thì cháu có thể là có lớn nhưng chưa có khôn. Để cháu cũng được cha mẹ nuôi dạy lớn khôn và ăn học, nay thì chưa hoàn thiện lắm. Cũng rất là mong các cụ, các ông, các bà, nhà trai sẽ tạo điều kiện để giúp đỡ cháu, để cháu hoàn thiện hơn. Vâng, xin cảm ơn ạ. Vâng, rất cảm ơn ông đại diện họ nhà gái. Và thưa toàn thể hội hôn của chúng ta kính mến, đúng là chọn từng điều tốt, chọn từng câu. Trước là ông mừng rể mừng dâu, sau là ông có mấy câu ông dặn dò, ông chúc cho chú rể cô dâu của chúng ta hôm nay rằng lòng trai để sắc son tròn nghĩa cả, dâu hiền kết hạnh vẹn tình sâu, dâu hiền như con gái mà rể thảo như con trai, yêu nhau dễ chọn hai câu đó chung thủy bên nhau đến trọn đời. Thưa toàn thể hội hôn, ai chắp cánh cho chim kia về tổ, ai mở đường cho đôi trẻ gặp nhau, ăn sầu là nhớ tới vôi, khen ăn đấu cho vôi mặn lòng. Và chúng con chúng cháu từ đây nhà trai xin có đôi câu đáp từ. Tôi xin trân trọng kính mời ông đại diện họ nhà trai ra sân khấu để con đời phát biểu ý kiến. Xin trân trọng kính mời ông. Các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác của hai bên họ nhà trai và nhà gái, thật không biết nói gì hơn. Thay mặt cho gia đình họ nhà trai, chúng tôi rất vui mừng được đón cháu Ngọc về làm dâu, làm con trong gia đình nhà chúng tôi. Thay mặt gia đình họ nhà trai, xin trân trọng cảm ơn các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, nội ngoại của hai bên gia đình họ nhà trai và nhà gái đã bớt chút thời gian tới dự lễ thành hôn của hai cháu Cường và Bích Ngọc. Nhà trai chúng tôi cũng xin hứa rằng sẽ dạy bảo và nhắc nhở để cháu Ngọc sớm hòa nhập trong cuộc sống của gia đình. Và cũng xin gửi gắm các cụ, các ông, các bà họ nhà gái dạy dỗ bảo ban cháu Cường để cháu được trưởng thành hơn và là người dâu hiền rể thảo trong của hai gia đình. Thay mặt gia đình họ nhà trai, xin được kính chúc toàn thể sức khỏe các cụ, các ông, các bà, các vị khách quý, bạn bè, thanh niên nam nữ của hai cháu một lời chúc sức khỏe và hạnh phúc. Và kính mời các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác ăn trầu uống nước để mừng hạnh phúc cho hai cháu. Tôi xin trân trọng cảm ơn. Cảm ơn thưa toàn thể hội hôn của chúng ta kính mến. Đúng là rể ngoan thì được tiếng người ca, dâu ngoan khéo ở thì mẹ cha vui lòng, đó là mong muốn nhất của các cụ, các ông, các bà. Và cũng thay lời cho chú Liệt Cường và cô dâu Bích Ngọc,
cũng xin cảm ơn toàn thể các cụ công các bà, và cũng xin kính chúc toàn thể các cụ công các bà sống vui, sống khỏe, sống 100 năm có lẻ, tinh con mắt, chặt đầu gối, để chứng kiến cho đôi trẻ hôm nay xây nên mở đầu đài hạnh phúc của ngày mai. Chúng ta cần một tràng pháo tay thật lớn, tạ ơn chồng để mừng cho dâu rể chúng ta hôm nay. Xin ơn chồng một tràng pháo tay thật lớn ạ, thật lớn lên ạ, càng dài thì càng hạnh phúc ạ. Vâng, xin cảm ơn. Vâng, xin mời chú rể cô dâu sẽ quay về với hôn trường ạ. Rồi, quay về hôn trường. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến. Vâng, gái Phong Vân thì vừa xinh vừa trẻ, mà trai Phú Đông vừa khỏe lại vừa chắc. Xin một tràng pháo tay thật lớn ạ. Vâng, tình hai em đẹp như anh Trinh Lập. Chúc thầy em trăm năm từng kết mái. Một lần nữa thân lời cho người làm chương trình, xin cảm ơn toàn thể các cụ, các bà, và xin chúc chú rể cô dâu hạnh phúc trăm năm và trăm năm hạnh phúc. Xin nhường lời lại cho MC của Phú Đông. Nhường lời lại ạ. À, vâng, và từ trước tôi xin... yêu, anh sẽ nắm tay em cả sớm cả chiều, không phải hôm nay, không phải ngày mai, và mãi mãi về sau. Và cô gái cũng đã cầm tay một chàng trai, và hết thời áo tím áo xanh, hôm nay em đã có anh làm chồng. Và chàng ơi, cho kiếp đi cùng, đói to kiếp chịu, mà mặt đồng ta có nhau. Chúc chồng ta một chàng có tay thật lớn ạ, một chàng có tay thật lớn ạ. Vâng ạ, chương trình chào nhân, thôi thôi, chào nhân cưới.
Vâng, và hôm nay chúng tôi thấy ở đây là nam nữ thanh niên của Phú Đông cũng như là phóng viên rất là đông. Và hôm nay là xin mời chú rể cô dâu có một món quà, tức là một bó hoa. Tức là khi tung hoa lên thì xin mời quý vị và các bạn thanh niên nam nữ chúng ta sẽ đón lại bó hoa này. Ai mà chưa có người yêu thì bó hoa này nhận được sẽ rất là linh nghiệm, và ai đã yêu rồi thì sẽ đến nhanh đến hôn nhân. Mà những người có vợ có chồng rồi thì sẽ được thưởng một vé du lịch tại Ba Vì miễn phí của chú rể và cô dâu. Xin mời chú rể và cô dâu ôm này bó hoa. Vâng. Sao ạ? Những ai chưa có vợ giơ tay ạ. Ai chưa có vợ giơ tay ạ. Ai chưa có yêu giơ tay ạ. Giơ tay thật đâu ạ. Cô dâu chú rể quay quay lưng lại, quay lưng lại, quay lưng lại, quay lưng lại. Rồi. Sao ạ? Và hôm nay không có là chú rể là thiên tư với ai đấy, và cô dâu thiên tư. Nào các bạn đâu rồi nhỉ? Nam nữ thanh niên đâu rồi? Ôi thật to đâu, ai chưa vợ ôm thật to nào. 1, 2, 1, 2, 3. Đâu? Chàng trai rất là trẻ, xin mời chàng trai lên đây. Chàng trai nhận bó hoa, xin mời chàng trai lên đây. Nhanh lên, khẩn trương. Vâng, mời chàng trai ôm bó hoa thật tử tế. Và chúng muốn hỏi là chàng trai đến từ đâu? Và đến đây có mục đích gì? Và đã có người yêu chưa? Ở quê nhà mình ở đâu? Xin mời chú rể nhé. Cháu ở Vinh Quang. Có vợ chưa? Có người yêu chưa? Một chàng trai tuy nhỏ bé nhưng rất thông minh. Vâng. Vâng. Rồi một chàng bắt tay thật lớn. Vâng. Bạn đã nhận bó hoa, xin mời bạn cầm về làm kỷ niệm. Vâng, xin mời bạn. Vâng. Vâng, chương trình của dâu rể ngoài sân khấu đã trọn vẹn. Và sau đây xin mời chú rể và cô dâu sẽ mời dòng mời nước các cụ. Thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa, với bao màu xanh ngát hồn ta. Thuyền em trôi vào đêm tối. Ơi, hò khoan người hò khoan, tiếng hát em vang. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành xuôi mái chèo vui, bên thanh bình ta sống thành thơ. Làng quê ta hôm nay vui quá, giữ em về trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày đầu che khăn này, đôi môi hồng miên cười tươi tan. Chờ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nghỉ ngơi. Thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Ơi hò khoan, tiếng hát em vang cả dòng sông. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành xuôi mái chèo vui, bên thanh bình ta sống.
chờ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi thuyền hoa ơi.